Cô ấy từng khiến cả nước Mỹ tin vào lòng tốt, người khởi đầu ngày mới của hàng triệu khán giả bằng tiếng cười và kết thúc bằng một lời nhắn. 19 mùa, 3.294 tập phát sóng, 64 giải Emmy, một đế chế trị giá hơn 500 triệu đô. Ngay cả khi bạn chưa từng xem một tập nào, những clip cắt từ chương trình của cô cũng ở khắp mọi nơi. YouTube, mạng xã hội khiến bạn không thể không biết đến cô. Nhưng rồi, những câu chuyện bắt đầu rò rỉ. Lần này không phải từ báo chí, mà từ chính những con người từng làm việc dưới quyền Ellen. Họ kể về những tiếng la hét, sự đe dọa, kỳ thị chủng tộc, cả những vụ quấy rối trong hậu trường, nơi máy quay không bao giờ chạm tới. Và đây là Ellen DeGeneres, thiên thần được Hollywood tạo, và cũng chính họ đã kết liễu hình ảnh này. Trước khi trở thành Ellen mà cả thế giới biết đến, cô từng chỉ là một cái tên vô danh ở New Orleans. Cô sống cùng mẹ trong một căn hộ chật chội. Sau khi bố mẹ ly hôn, mẹ cô đã tiếp tục đi bước nữa, và cô thậm chí đã trải qua tuổi thơ không mấy êm đềm với bố dượng. Làm phục vụ, bán sơn, đánh máy thuê, bất cứ việc gì để tồn tại, cô đều làm. Nhưng đến buổi tối, cô lại thử sức với các buổi diễn hài độc thoại tại quán bar như một đam mê bất diệt, nơi khán giả thường chỉ có 7 người và một con mèo. That's important. You know, my grandmother started walking 5 miles a day when she was 60. She's 97 today and we don't know where the hell she is. Năm 1989, Ellen lọt vào mắt xanh của đài Fox và được mời đóng chính trong sitcom mới mang tên Open House. Tuy nhiên, series không thành công và 3 năm sau đó, ABC tiếp tục cho cô cơ hội thứ hai với sitcom Laurel Hill, nơi Ellen đóng vai một y tá lập dị. Chương trình bị hủy bỏ ngay sau 4 tập phát sóng. Mặc dù vậy, các lãnh đạo ABC vẫn nhìn thấy tiềm năng trong phong cách hài của cô và quyết định phát triển một series hoàn toàn mới dựa trên chính cá tính của Ellen. Một vài show sau đó cũng được thực hiện, nhưng không gây được tiếng vang. Năm 1997, một khoảnh khắc chấn động màn ảnh nhỏ, Ellen trở thành nhân vật chính đầu tiên trong lịch sử truyền hình Mỹ công khai đồng tính ngay trên tập phim của sóng quốc gia, và cái này chỉ là lời thoại. Và tình cờ, một tuần sau, cô xuất hiện trên bìa tạp chí Time với dòng chữ Yep, I'm gay. Cô cũng xuất hiện trên chương trình Oprah Winfrey cùng người yêu lúc đó, nữ diễn viên Anne Heche. I would like to be able to control it, but you can never control the press. I would love to have just done the 3 things that I chose to do, and for me to speak and be able to answer the questions and say what I feel. Quyết định dũng cảm khiến cô mất show, mất hợp đồng quảng cáo, bị tẩy chay bởi các tập đoàn lớn, nhưng cũng chính nó khiến cô trở thành biểu tượng sống của sự dũng cảm, người đặt nền móng cho cộng đồng LGBT trong văn hóa đại chúng. Sau lần ấy, ABC vẫn tiếp tục phát sóng mùa thứ 5 cho chương trình của Ellen. Giờ đây, khán giả được theo chân một Ellen tự tin hơn. Cô bắt đầu hẹn hò, tìm được người yêu nghiêm túc và sống một cuộc đời đúng với con người thật của mình. Tuy nhiên, đài lại bắt đầu dán nhãn cảnh báo nội dung nhạy cảm trước mỗi tập, dù nội dung vẫn chỉ là hài nhẹ nhàng. Tệ hơn nữa, show bị chỉ trích là quá gay, ngay cả từ một bộ phận trong cộng đồng LGBT. Các nhóm tôn giáo phản đối, nhà phê bình công kích, và tệ nhất, chương trình nhận được một lời đe dọa đánh bom. Tỷ lệ người xem sụt giảm nghiêm trọng. Từ người làm nên lịch sử truyền hình, Ellen giờ đây bị Hollywood quay lưng lần đầu. Ngay cả mối quan hệ của cô với Anne Heche, được xem là một trong những cặp đôi nổi tiếng đầu tiên công khai đồng tính, cũng bắt đầu rạn nứt dưới áp lực dư luận. Sau 3 năm rưỡi bên nhau, hai người đường ai nấy đi vào năm 2000. Khi mọi thứ tưởng chừng kết thúc, một cơ hội không ngờ xuất hiện. When life gets you down, you know what you gotta do? I don't want to know what you gotta do. Just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming, swimming, swimming. What do? We swim. Nghe đến giọng nói này, bạn có thấy quen không? Năm 2003, hãng Pixar cho Ellen lồng tiếng cho nhân vật Dory, cô cá xanh của trí nhớ ngắn hạn, hay quên trong phim Finding Nemo. Vai diễn này cực kỳ phù hợp với phong cách hài, duyên dáng và biểu cảm lạ đời của Ellen. Và chúng ta đến bây giờ đã biết sự thành công của bộ phim này. The winner of Best Animated Feature Film, and the Oscar goes to Finding Nemo, Andrew Stanton. Bộ phim đại thắng toàn cầu, thu về hơn 870 triệu đô la, và cũng từ đó, Ellen chính thức trở lại ánh đèn sân khấu, được công chúng tha thứ. Cùng năm ấy, cô ra mắt chương trình của riêng mình, The Ellen DeGeneres Show. Định dạng của chương trình đơn giản nhưng hiệu quả. Trong khi các talk show khác đang đi tìm drama, scandal, thì Ellen lại mang đến niềm vui thuần túy. Cô nhảy với khán giả, chơi trò với sao, chia sẻ câu chuyện truyền cảm hứng, và đặc biệt là cho quà. Show thành công rực rỡ, Ellen tìm thấy công thức hoàn hảo giữa phỏng vấn người nổi tiếng và tôn vinh những câu chuyện đời thường cảm động. Được tổng thống tham gia chương trình của mình thì sự uy tín phải nói là cao đến như thế nào. Và còn hơn cả một lần, có thể nói hình ảnh của cô lúc này chạm đến đỉnh điểm của tinh thần và năng lượng vui vẻ. Cô thậm chí còn nhận được huân chương tự do từ tổng thống Mỹ Obama, và đến chính tổng thống cũng phải thừa nhận. Trong sự nghiệp kéo dài 3 thập kỷ, Ellen DeGeneres thông qua show truyền hình đình đám của mình, The Ellen Show, đã góp phần nâng cao đời sống tinh thần của người dân Mỹ và mang lại niềm vui cho cuộc sống của chúng ta. Dù trong vai trò gì, cô vẫn nhắc nhở chúng ta đối xử tốt với nhau. Cô ấy là một người đầy tử tế.
Người nổi tiếng thoải mái khi đến với cô, họ biết Ellen không hỏi mấy câu khó xử. Cô tặng xe cho gia đình khó khăn, học bổng đại học cho sinh viên vượt khó, nhà cho lính cứu hỏa. Ellen được mệnh danh là người dẫn chương trình hào phóng nhất truyền hình Mỹ. Câu khẩu hiệu "Hãy tử tế với nhau" dường như không chỉ là lời nói mà chính là con người cô đang sống. Ellen không chỉ dẫn talk show, cô còn là gương mặt thân thuộc tại các lễ trao giải lớn, bao gồm 2 lần làm host của giải Oscar. Năm 2014, Ellen làm bùng nổ internet với bức ảnh selfie huyền thoại cùng dàn sao Hollywood tại lễ trao giải. Bức ảnh ngay lập tức trở thành tấm hình được chia sẻ nhiều nhất trên Twitter vào thời điểm đó. Dù hình ảnh bên ngoài là tử tế và hài hước, nhưng theo thời gian, những vết nứt trong vỏ bọc của Ellen bắt đầu lộ ra. Rõ nhất là cách cô đối xử với khách mời ngay trên sóng truyền hình. Năm 2008, tin đồn lan truyền rằng Mariah Carey đang mang thai. Khi Mariah xuất hiện trong chương trình của Ellen, thay vì hỏi han tế nhị, cô biến cuộc phỏng vấn như một cái bẫy. Ellen đưa ra sâm panh, ép Mariah phải uống. Nếu uống thì tức là không có bầu, nếu từ chối thì gần như là xác nhận là có bầu. Mariah lúng túng, cố tránh né, nhưng Ellen không chịu buông thà. Sau này, Mariah thừa nhận buổi phỏng vấn đó khiến cô cực kỳ khó chịu và thật đau lòng. Cô đúng là đang mang thai, nhưng không công bố vì đã từng bị sảy trước đó. Vài tuần sau khi lên sóng Ellen, Mariah lại sảy thai lần nữa. Ellen did that to me and tried to put me on the spot with some alcohol. Rồi giờ đến công chúa nhạc đồng quê Taylor Swift. Lần này, Ellen lại chạm đúng điều đó, hỏi cung tình cảm của Taylor. Taylor tới để quảng bá album mới, nhưng Ellen chỉ chăm chăm hỏi về bạn trai của cô. I'm so happy to see you. Every time you're here, you make me very happy. You were here with your boyfriend Zac Efron last time. How's he doing? We actually never dated. Yes, you did. So when you... Khi Taylor cố phủ nhận, Ellen không dừng lại, thậm chí còn ép Taylor chơi trò bấm chuông nếu từng hẹn hò với người này. Chiếu hình loạt sao nam trên màn hình. Em không muốn bấm vào bất kỳ ai, vì sau đó em sẽ nhận cả đống email chửi bới. Cứ bấm đi, khán giả thích mà. Khán giả cười, Ellen cười, còn Taylor thì ngồi lặng trên ghế, biểu cảm đơ người sượng chân. Đây không còn là một trò đùa vô hại nữa. Ellen ép Taylor lột trần chuyện cá nhân trên sóng truyền hình trước hàng triệu khán giả, dù Taylor đã liên tục từ chối. Nếu hai câu chuyện trên chưa miêu tả rõ về sự thiếu EQ và vô cảm, thì hãy để tôi kể thêm cho bạn về những lần khác. Look at him. He is beautiful, but look at his hair. When are you going to cut that hair? Have I ever gotten kicked out of a bar? I just turned 21. Be honest. I just turned 21. Turn that thing around, Justin. Never have I ever had sex with two different people, more than two different people in one day. Cảm giác như chẳng ngôi sao nào muốn lên tiếng với nhân vật đang được cả nước Mỹ yêu thích cho đến khi Dakota Johnson xuất hiện. Lần này, Ellen cà khịa Dakota vì không mời cô dự sinh nhật lần thứ 30. Dakota ngay lập tức đáp trả. How was the party? I wasn't invited. Actually, no, that's not the truth, Ellen. You were invited. Last time I was on the show, last year, you gave me a bunch of shit about not inviting you, but I didn't even know you wanted to be invited. Yeah, but I did invite you and you didn't come. Ellen cố vất vát bào chữa. Thế à? Ai nói chị được mời? Dakota thản nhiên. Hỏi Jonathan, producer của chị đi. Cả khán phòng im bặt, Ellen cứng họng. Thậm chí cô tự đặt câu hỏi cho chính mình. Ồ, sao tôi lại không đi nhỉ? Dù mọi người chẳng hiểu cô đang hỏi ai. Khoảnh khắc đó nhanh chóng viral khắp mạng xã hội như một cú tát thẳng vào mặt hình ảnh tử tế của cô. Và đúng là năm số 9 của Ellen có vẻ đến sớm hơn. Năm 2020, khi đại dịch Covid-19 khiến các show phải ghi hình tại nhà, Ellen bắt đầu trượt dốc không phanh. Trong một đoạn độc thoại, Ellen so sánh việc phải cách ly trong biệt thự 27 triệu đô của mình với việc ở tù. Cách ly trong ngôi nhà như ở tù vậy. Mỗi ngày tôi mặc cùng một bộ đồ và tất cả mọi người ở đây đều là người đồng tính. Và rồi, sao thủy nghịch hành của Ellen cũng tới khi diễn viên hài Kevin Porter lên Twitter kêu gọi mọi người chia sẻ những trải nghiệm tiêu cực về Ellen. Đổi lại, anh sẽ quyên góp từ thiện cho mỗi câu chuyện. Kết quả, 2.600 bình luận đã tràn vào chỉ trong thời gian ngắn. Có vẻ như mọi người từng gặp Ellen ở Hollywood đều có câu chuyện kinh khủng để kể. Số lượng câu chuyện quá lớn đến mức khó có thể nghĩ rằng tất cả đều bịa đặt. Một vài điểm nổi bật giống nhau, có vô số người kể rằng Ellen ra lệnh rằng không ai được nhìn hay nói chuyện với cô không bao giờ cảm ơn, thậm chí còn lờ đi cả những người mang cà phê hay phục vụ cho cô. Với khán giả, cô cũng hoàn toàn phớt lờ nếu không cần phải tương tác. Chưa dừng lại, tháng 7 năm 2020, BuzzFeed công bố một phóng sự chấn động. 11 cựu nhân viên tố cáo môi trường làm việc tại The Ellen Show độc hại, đầy sự đe dọa, phân biệt đối xử, quản lý theo kiểu làm trái ý là mất việc. Một nhân viên bị đuổi vì xin nghỉ để dự đám tang người thân, một người khác bị sa thải sau khi nhập viện vì tai nạn. Nhân viên da màu kể rằng họ bị gọi nhầm tên suốt trong nhiều tháng, rồi nghe đồng nghiệp đùa cợt, hai người da đen, ai mà phân biệt nổi. Trên hết,
Ba nhân vật giữ vai trò trụ cột sản xuất Ed Glavin, Kevin Lemon, Jonathan Norman cũng bị tố cáo các hành vi nghiêm trọng. Với Glavin là đập bàn, quát mắng, động chạm phụ nữ không phù hợp. Lemon là đặt câu hỏi tình dục bệnh hoạn với nhân viên nam và có hành vi sàm sỡ. Norman bị cáo buộc grooming vì dụ dỗ cấp dưới. Một cựu nhân viên đã nói rằng tôi từng tin vào câu be kind của cô ấy, giờ tôi chỉ thấy nó được in trên cốc sứ và áo phông như một trò đùa ác ý. Bà ta chỉ tử tế khi máy quay bật. Đó là lời cay đắng của một cựu nhân viên trong hàng loạt cáo buộc về môi trường làm việc độc hại tại The Ellen DeGeneres Show. Họ kể rằng nếu có vấn đề, tốt nhất là đừng dại mà mở miệng. Một cựu DJ của chương trình chia sẻ cảm nhận rõ sự ngột ngạt và giả tạo nơi hậu trường. Hernan Muscat, cựu producer, thậm chí còn thẳng thừng, cô ta là một kẻ đạo đức giả, dối trá, chỉ giỏi làm màu, là MC thì giỏi nhưng là sếp thì tệ vô cùng. Muscat kể từ ngày đầu đi làm đã được dặn đừng nói chuyện với Ellen, đừng vào văn phòng của cô ta. Ai nấy đều phải đi trên vỏ trứng, căng thẳng tột độ. Hình ảnh Ellen khi tắt máy quay là một con người hoàn toàn khác. Cô không trò chuyện với khán giả, chỉ im lặng ngồi một mình, thậm chí rời trường quay mà chẳng buồn chào tạm biệt. Với người trong ekip, Ellen chỉ làm đúng phần việc trước ống kính, còn lại để mặc cho producer tự tung tự tác. Trong số đó, Ed Glavin, một trong các producer chính, được cho là người thường xuyên ra tay thay Ellen, thay cô thực hiện những hành động bẩn đối với nhân viên. Ellen phản đối, tôi không biết những điều này đã xảy ra, nhưng phản ứng của khán giả lại là một câu hỏi duy nhất. Làm sao cô có thể không biết điều đang xảy ra ngay trong chính chương trình mang tên mình? Scandal ngày càng nổ ra như một quả bom chấn động. Ellen DeGeneres lựa chọn một chiến lược phòng thủ quá quen thuộc trong giới văn hóa người nổi tiếng, phủi tay và đổ lỗi cho sự không biết. Trong email nội bộ gửi toàn bộ nhân viên, Ellen đã viết: mỗi ngày tôi bước vào chương trình với niềm tin rằng mình đang tạo ra một nơi vui vẻ, tích cực. Rõ ràng điều đó không xảy ra và vì điều đó tôi xin lỗi. Trên sóng truyền hình, cô cũng công nhận mình là người đang làm việc có lúc vui, lúc buồn, lúc tức giận. Cô cũng đang có những vấn đề riêng và đang tập phải giải quyết nó. Nếu bạn xem show của cô vì yêu thích thì cảm ơn, còn nếu không thì vẫn là welcome. Câu chữ có vẻ như khiêm nhường, nhưng dư luận nhanh chóng nhận ra cô không nhận trách nhiệm trực tiếp. Cụm từ rõ ràng điều đó không xảy ra là một kiểu ngôn ngữ mơ hồ, né tránh trong bất kỳ tổ chức nào, đặc biệt là một chương trình mang tên người dẫn dắt. Việc không biết là không đủ. Với hàng trăm nhân viên, hàng triệu USD ngân sách mỗi mùa và gần 2 thập kỷ hoạt động, việc Ellen không hay biết chỉ càng khiến công chúng thêm tức giận. Hoặc cô đã biết và làm ngơ, hoặc cô không biết thật và điều đó còn tệ hơn. Từ một chương trình từng chạm mốc 4 triệu lượt xem mỗi ngày, con số rơi thẳng xuống 2,2 triệu, thấp nhất trong lịch sử phát sóng. Không lâu sau đó, Ellen tuyên bố sẽ kết thúc chương trình vào mùa thứ 19. Cô khẳng định quyết định này không liên quan đến scandal mà là vì bản thân không còn được thử thách nữa. Nhưng với công chúng, sự thật đã quá rõ ràng. Cô rút lui không phải vì hoàn thành sứ mệnh mà vì hình ảnh thương hiệu không còn cứu vãn được nữa. 2 năm sau khi kết thúc chương trình, tháng 9 năm 2024, Ellen trở lại với một buổi diễn stand-up trên Netflix mang tên Ellen DeGeneres For Your Approval. Với nhiều người từng ủng hộ cô, đây là một cơ hội để Ellen đối diện với quá khứ để thể hiện sự ăn năn sâu sắc, hoặc chỉ ít là chia sẻ góc nhìn cá nhân về cú ngã không phanh trong sự nghiệp. Nhưng thay vì chọn thành thật, cô chọn giễu nhại. Yeah, because I'm mean. Yeah, you can't be mean and be in show business. No, they'll kick you out. Những câu đùa đó vẫn khiến mọi người cười nhưng không còn là số đông. Phần lớn khán giả thấy bị phản bội lần nữa. Bạn biết đấy, ông bà ta có câu mua danh 3 vạn bán danh 3 đồng. Khi đã không còn niềm tin thì mọi thứ chỉ còn toàn là sự nghi ngờ. Ellen không những không ăn năn mà còn dùng chính vết thương của người khác làm nguyên liệu tấu hài cho màn trở lại. Và công chúng tất nhiên không tha thứ cho người không chịu trách nhiệm. Với một người từng được xem là biểu tượng văn hóa đại chúng của thế kỷ 21, đây không chỉ là một màn comeback thất bại, nó còn khẳng định Ellen không học được gì từ cú ngã của chính mình. Và điều đó với khán giả ngày nay nó còn tệ hơn cả scandal ban đầu.